Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Tụi mình bắt đầu chuyến đi honeymoon châu Âu vào cuối tháng 4 2022. Đây là chuyến đi tụi mình đã ấp ủ rất lâu từ trước khi cưới và dành hơn 1 tháng trời chỉ để lên kế hoạch. Lần du lịch này tụi mình sẽ đi qua 3 nước Pháp, Thụy Sĩ và Ý. Điểm dừng chân đầu tiên chính là nước Pháp xinh đẹp. Vì từ sân bay di chuyển về khách sạn, vợ chồng mình phải lên xuống tàu rất nhiều nên cũng không quay được gì ngoài bữa ăn tối đầu tiên ở nước Pháp. Sáng sớm hôm sau, vợ chồng mình di chuyển đến thành phố Strasbourg luôn chứ không ở lại Paris. Strasbourg là một thành phố của Pháp nằm giáp với biên giới Đức, là trái tim của vùng Alsace nổi tiếng. Strasbourg như một dấu ấn Đức ở trong lòng Pháp, vì xuyên suốt chiều dài lịch sử, thành phố này lúc thì thuộc về Đức, lúc thì thuộc lãnh thổ Pháp. Chính vì vị trí địa lý đặc biệt này nên ngôn ngữ chính ở đây là tiếng Đức và tiếng Pháp. Cả văn hóa ẩm thực cũng có sự giao thoa rất là độc đáo. Đây cũng chính là nơi mà bộ phim Howl's Moving Castle của Ghibli lấy cảm hứng đó. Sau khoảng 10 phút đi bus từ ga tàu và thêm 10 phút kéo vali nữa thì tụi mình đã đến được căn Airbnb của tụi mình, nằm ở trong làng đại học của thành phố. Căn nhà cổ đúng chất Strasbourg, vừa xinh, vừa rộng rãi và ấm áp. Đây cũng chính là căn nhà mà tụi mình thích nhất trong chuyến đi này. Nhận phòng xong thì vợ chồng mình đi tìm đồ ăn ngay vì cũng đã 8 giờ tối hơn rồi, tuy là trời vẫn sáng. Mình cũng không hiểu đoạn này lắm, chắc là do hai vợ chồng mình phấn khích quá nên trông có vẻ hơi ngớ ngẩn một chút. Tụi mình đến ăn tại một quán bia địa phương theo sự giới thiệu của cô chủ nhà. Trần đời mình chưa uống ly bia tươi nào ngon như thế, rất là ngon. Quán bia thì rất đông khách mà còn có cả một chú tiếp viên vừa to vừa đen như từng bàn một. Cũng khá là nhiệt tình nhưng mà hơi chạy dãi một chút xíu.
Được cái là tụi mình không bị jet lag tí nào, nên sáng hôm sau việc đầu tiên tụi mình làm là ra nhà thờ thật sớm. Nhờ thế mà tụi mình có cả một cái nhà thờ cho riêng tụi mình, sung sướng vô cùng. Nhà thờ chính tòa Strasbourg là một công trình kiến trúc đồ sộ vĩ đại được xây dựng kéo dài hơn 4 thế kỷ, trải qua 14 đời kiến trúc sư. Đến năm 1439 nhà thờ này mới được hoàn tất. Nhà thờ cao 142 mét, đã từng là nhà thờ cao nhất thế giới trong 227 năm. Toàn bộ nhà thờ được xây bằng sa thạch, chất liệu đá cát đặc trưng của vùng, nên nhà thờ ửng sắc nâu hồng, thỉnh thoảng là nâu đỏ tùy theo ánh sáng. Đây là chiếc đồng hồ thiên văn học huyền thoại cực kỳ nổi tiếng ở nhà thờ Strasbourg. Chiếc đồng hồ vừa là lịch vạn niên, máy đo thiên văn thể hiện vị trí của các hành tinh, vừa là một bức tranh nghệ thuật chuyển động. Điểm thu hút nhất chính là lễ rước tượng Chúa Kitô và các tông đồ diễn ra hàng ngày vào buổi trưa, khi con gà trống có kích thước như người thật gáy 3 lần. Au passage du 8e apôtre, le coq chante pour la 2e fois. La cloche d'A- Lên đây mình thấy sao? Đây thấy có vẻ là vĩ đại. Đây là một cái nhà thờ có tường cao nhất trên thế giới, kỳ tích về architecture. Vợ chồng mình ăn trưa ở một quán ăn được review là ngon nhất vùng, và phải công nhận rượu vang trắng ở đây chính là lý do lớn nhất mà vợ chồng mình sẽ quay lại Strasbourg. Sau khi ăn xong thì vợ chồng mình đi dạo ra bến tàu để đi thuyền tham quan thành phố. Thành phố Strasbourg được ôm ấp bởi hai con sông Rhine và Eure. Nước sông mùa hè trong vắt và mát rượi. Kiểu vừa ăn no xong đi bộ ngắm sông lững lờ, mình vừa thấy thư giãn vừa thấy lười lười. Sinh hoạt của cả thành phố những ngày mát mẻ thế này đều tập trung ở hai bên bờ sông, và dường như mọi thứ cũng chậm lại theo dòng nước chảy. Mùa hè ở đây có một mùi hoa lá, lúc thì thoang thoảng, lúc thì nồng nàn. Trời nắng ấm nhưng vẫn có chút gió lạnh cuối xuân. Tụi mình đi đến thành phố này vào mùa hè khi tiết trời mát mẻ dễ chịu. Nhưng thật ra thành phố này nổi tiếng nhất vào mùa đông vì là thủ phủ Giáng sinh của châu Âu. Chắc có lẽ khi mình có thể chịu lạnh giỏi hơn thì mình sẽ trở lại vào mùa đông.
Buổi chiều thì tụi mình đi chơi tiếp ở khu Le Petit France, nhưng camera đã hết pin rồi nên là cũng chỉ chụp một vài bức ảnh đẹp làm kỷ niệm thôi. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Buổi trưa đã ăn quá no nên buổi chiều bọn mình chỉ ăn nhẹ một ít trái cây và nước ép. Chồng mình thì nằm thiêu thiêu ở công viên một lúc rồi ngủ gật luôn. Vậy là kết thúc một ngày nữa ở Strasbourg. Ngày tiếp theo, bọn mình dành nửa buổi để tranh thủ đến thăm Colmar, cách Strasbourg khoảng 1 giờ đi tàu. Mình không có nhiều footage ở Colmar lắm vì camera gặp trục trặc và mình tiếc vô cùng luôn. Đây là một cái công viên nhỏ ở thành phố Colmar, một thành phố rất là nhỏ, đi khoảng 1 tiếng từ Strasbourg. Anh Quang, anh Quang vui không? Vui. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Em ơi, con này nói được đấy. Đừng có nhại tao nữa. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh. Rất cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem clip đầu tiên của mình và hẹn mọi người lần sau ở Thụy Sĩ nha. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly.